Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức nấu món cơm rất là nổi tiếng của người Malaysia, nasi lemak. Cơm được nấu với nước cốt dừa, lá dứa, thêm chút xíu hành xả, thơm thoang thoảng, rất là ngon. Thêm vào đó là phần tương đậm đà nè, thịt gà thiệt là thơm, đậu phộng thì giòn rụm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món nasi lemak này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị thịt gà. Diễm có 4 cái đùi gà trên, tùy mình thích nha. Mình nên chọn cái đùi gà mà có da thì khi mà mình chiên nó sẽ ngon hơn. Ở đây thì Diễm mua nguyên một hộp vậy là 600g. Nếu mà mình không có cân thì mình tính 4 cái đùi gà trên. Đùi gà này nó có xương đó, vì vậy Diễm sẽ lọc bỏ cái xương này ra để khi mà mình chiên thịt gà nó dễ chín hơn. Lấy xương này ra rất là dễ. Và nếu mà mình thấy cái phần da dư đó mình cũng cắt bỏ nha. Mình chiên thịt gà có da như vậy thì miếng thịt gà nó sẽ thẳng, nó không có bị cong lại. Ướp vào gà đó thì mình có đầu tiên là một nhánh sả. Sả này thì mình sẽ cắt nhuyễn nha, sau đó mình băm ra. Tiếp theo mình có 5 cái tép tỏi, nếu mà tép tỏi lớn thì mình dùng 4 tép. Tỏi thì mình đập dập, sau đó mình cũng băm nhuyễn luôn. Và thêm một nguyên liệu nữa, đó chính là 10g gừng. Gừng thì mình cũng băm nhỏ. Nếu mà mình làm với cái số lượng nhiều hoặc là nhà mình có cái máy xay nhỏ thì mình cho những nguyên liệu này vào máy mình xay cho nó nhuyễn ra là được. Cho sả là tỏi và gừng vào chung với thịt gà. Bây giờ mình nêm vào 1 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Để cho gà chiên có màu đẹp thì mình dùng thêm 1 muỗng cà phê bột nghệ. Bột nghệ thì Diễm dùng hiệu này nha. Và mình cần thêm 1 muỗng cà phê bột thì là Ai Cập. Nếu mà mình không thích cái mùi của bột thì là Ai Cập mình có thể thay bằng 1 muỗng cà phê bột cà ri. Bột thì là Ai Cập thì Diễm dùng hiệu này. Mình đeo bao tay vào, mình trộn những cái nguyên liệu này cho thật là đều, rồi mình xát đều lên thịt gà ha. Thì như Diễm nói đó, nếu mà mình có máy xay thì mình cho tất cả những cái nguyên liệu này vào trong máy, mình xay thiệt là nhuyễn. Rồi mình ướp vào trong thịt gà rất là nhanh. Đó, khi mình thấy là thịt gà đã thấm đều gia vị hết rồi thì bây giờ mình lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình đậy kín lại và mình để cho thịt gà nghỉ 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi nấu cơm. Diễm đông ra đây 2 lon gạo. Cái lon này là kèm theo trong cái nồi cơm điện nha. Và gạo thì Diễm dùng gạo dẻo của Thái Lan thôi. Mình mang gạo vo cho sạch, mình để ráo nước chút ha, rồi mình cho vào trong nồi cơm điện. Mình lấy cái cốc đông gạo đó, mình sẽ đông ra 1 cốc cốt dừa. Cốt dừa thì mình nên dùng cái coconut cream ha, cho nó béo và nó ngon. Mình cho nước cốt dừa vào chung với lại gạo mình đã vo sạch. Và mình cũng dùng cái cốc này nè, mình đông vào đây 1 và 1/2 cốc nước nữa, tức là 1,5 cốc nước á. Cái lượng nước và lượng nước cốt dừa này thì Diễm canh, Diễm thấy mình nấu ra cơm rất là ngon. Mình không có nên cho nước cốt dừa quá nhiều, như vậy sẽ làm cho gạo nó bị nén á, mình nấu dễ bị sượng hay là nó chai. Mình khuấy cho đều nha. Để bây giờ mình chuẩn bị thêm 10g gừng đã gọt vỏ rồi. Gừng này thì mình cắt ra thành từng lát ha. 10g thì Diễm cắt ra thành 4 lát như vậy. Rồi mình cho chung vào nồi cơm luôn. Mình có thêm ở đây là một cái nhánh sả. Sả này thì mình sẽ đập ra cho dập. Sau đó mình cắt sả làm 3 đoạn bằng nhau nha. Rồi mình cho sả vào chung nồi cơm luôn. Và mình có thêm một cái lá dứa đã rửa sạch. Diễm cũng cắt lá dứa này thành từng cái đoạn nhỏ. Rồi bây giờ mình mang cơm mình đi nấu. Thì mình dùng chức năng nấu cơm bình thường thôi ha. Trong thời gian đợi cơm chín thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Ăn kèm với lại cơm nasi lemak sẽ là đậu phộng, nhưng mà đậu phộng này mình sẽ chiên lên. Mình có ở đây là 80g đậu phộng, nếu mình không có cân thì nó khoảng 5 muỗng canh. Bắt một cái chảo lên bếp nha, mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình cho đậu phộng vào luôn và mình bật lửa trung bình. Mình sẽ rang, mình chiên cái đậu phộng này.
Diễm lưu ý là mình bật lửa đó không có lớn nha, lửa trung bình hoặc trung bình nhỏ thôi, tại vì nếu mà lửa lớn thì làm cho cái đậu nó dễ bị nổ đó. Đó, mình cứ đảo thiệt là đều cho tới khi mình thấy đậu nó chuyển sang cái màu nâu như vậy. Chỗ mà vỏ đậu tách ra mình thấy nó màu vàng nhạt á, như vậy là được. Thời gian thì chắc khoảng 10 phút á. Thì Diễm cho vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Mình đảo thiệt là đều ha, là mình nhắc khỏi bếp được, cho muối giúp cho cái đậu nó đậm đà, nó ngon hơn. Rồi mình đổ liền ra một cái rây ha. Vậy là mình đã rang xong đậu rồi. Đậu này khi mà mình ăn nó giòn mà giòn tan luôn, rất là ngon. Để làm cái nước sốt á, thì mình cần có cá khô mà loại cá cơm á, cá nhỏ như vậy. Thì cái này Diễm mua ở trong tiệm Việt nha. Cá khô nhỏ như vậy thì Diễm thấy cũng có nhiều loại. Cái loại này Diễm mua là nó không có cái đầu, nó chỉ có phần thân và xương như vậy thôi, và nó rất là nhỏ. Cái loại này là ngon nhất. Và cá khô này á, bây giờ mình sẽ cho nước vào, giống như mình ngâm chút xíu, nhưng mà cũng không có ngâm quá lâu nha, 30 giây thôi. Diễm cho nước ở nhiệt độ phòng nè, rồi Diễm lấy đũa đó, Diễm đảo nhẹ nhàng khoảng 30 giây để cho cá nó mềm hơn chút, đồng thời ví dụ như nó có cái gì dơ đó, giống như mình rửa luôn. Rồi mình đổ cái nước này đi nha. Và mình để ở đây, mình xóc lên tí xíu cho cá nó ráo nước á, thì mình mới mang mình chiên. Không mấy lúc mà mình cho vô trong cái chảo dầu nó sẽ bị văng dầu ra ngoài nhiều lắm. Dầu để chiên cá này á, thì Diễm bật lên cái bếp là lửa trung bình. Và Diễm để cái đũa vào á, Diễm thấy là nó vừa sủi bọt nhẹ thôi, tức là dầu không quá nóng á. Nếu mà dầu nóng quá mình cho cá vào á, thì nó bị sôi nhiều lắm. Sôi giống như bị trào dầu đó. Đó, mình cho cá vào, mình thấy sôi nhiều ha, mặc dù cái nhiệt dầu á, không có cao đâu, chừng 120 độ C à. Mình giữ cái lửa trung bình nha. Và bây giờ mình chiên cho cái cá này nó vàng là được. Lúc mà cá nó vàng á, thì cái dầu mình thấy nó sôi nhẹ lắm. Đó, mình lấy lên, mình thấy cá dừa vàng như vậy thì mình đổ ra liền. Như vậy là cá nó giòn rụm luôn, rất là ngon. Mình ăn mình không có thấy cái phần xương. Đó, mình để ở đây cho ráo dầu nha. Rồi mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu để mình làm cái tương sampan. Diễm có 1/2 củ hành tây, mình cân được 80g. Củ hành tây này á, mình cắt thành từng cái lát mỏng, sau đó mình tách ra ha, để giống như nó có từng cái miếng hành nhỏ đó, như vậy. Tiếp theo mình sẽ có 20g củ hành tím. Củ hành nó hơi to thì Diễm dùng 1 củ, nếu mà mình dùng cái củ hành nhỏ thì là 2 củ. Mình cũng cắt ra nhỏ như vậy luôn, thành sợi ha. Và nguyên liệu không thể thiếu là tương sampan. Cách làm tương sampan á, thì Diễm đã chia sẻ video hồi thứ 6 tuần rồi. Mình cần 100g nha. Tương sampan này làm rất là dễ, và mình làm mình để sẵn, mình ăn chung với cơm trắng thôi cũng ngon lắm rồi. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Mình có 4 tép tỏi mình băm nhuyễn á, mình cho vào. Và mình bật lửa lên, mình cứ để lửa lớn. Rồi bây giờ mình đảo cho cái tỏi này nó vừa thơm, không có vàng ha, vừa thơm là được. Đó, khi mà Diễm thấy thơm thiệt thơm rồi thì mình lấy củ hành và củ hành tím hồi nãy đó mình cắt nhỏ mình cho vào. Mình đảo thiệt là nhanh tay ha. Thời gian thì khoảng 30 giây. Mình thấy cái củ hành nó chuyển sang cái màu vừa trong là được. Đó, như vậy. Thì mình mới lấy 100g tương sampan hồi nãy mình chuẩn bị sẵn đó, mình cho vào. 100g á, thì nếu mà mình múc bằng cái muỗng canh nó, Diễm thấy nó khoảng 5 muỗng canh. Rồi bây giờ mình đảo thiệt đều nha, mình cũng giữ cái lửa lớn. Thời gian thì cũng chừng khoảng 30 giây à. Lúc này mình thấy củ hành nó đã thấm đều cái tương sampan và cái mùi rất là thơm luôn. Thì mình mới lấy 50g cá khô mà hồi nãy mình đã chiên giòn đó. Đó, 50g mình cho liền vào trong cái tương. Mình vẫn giữ cái lửa lớn nha. Mình đảo thiệt là nhanh tay cho cái phần cá cơm chiên giòn này nó thấm đều với cái nước sốt, là mình nhắc khỏi bếp liền. Đó, rất là hấp dẫn luôn. Vậy là mình đã làm xong cái phần tương rồi. Cái vị mặn ngọt đậm đà, và quan trọng là cái cá đó nó giòn rụm luôn, mặc dù mình xào lên như vậy. Thịt gà sau khi mà Diễm để nghỉ được 30 phút á, thì bây giờ mình sẽ cho bột vào để mình mang mình chiên. Diễm có ở đây là 4 muỗng canh bột nếp thì Diễm cân được 30g. Bột nếp mình dùng hiệu nào cũng được ha. Tiếp theo là 4 muỗng canh bột mì số 8.
Diễm cân được là 40 gram. Mình dùng bột mì có hàm lượng protein thấp để khi mình chiên nó sẽ giòn. Mình áo đều từng miếng thịt gà thấm bột nha. Cái công thức này thì Diễm thấy chiên nó vừa giòn thôi chứ không phải giòn rụm. Nếu mà mình thích giòn rụm thì mình làm cái cách chiên như là gà KFC Diễm đã có chia sẻ rồi. Tại vì mình làm theo công thức của người Malaysia thì mình nên làm đúng theo cách chiên, cách pha bột như vậy. Sau khi mà thịt gà đã thấm đều bột rồi đó thì Diễm cho vào đây 2 cái trứng gà. Rồi bây giờ mình trộn cho thịt nó thấm đều với trứng gà nha. Hỗn hợp khi mà mình trộn xong thì nó không có quá loãng cũng không có quá đặc, vừa sệt như vậy thì lúc mà mình chiên nó sẽ bao đều và nó giòn. Đó, cứ trộn đều, mình thấy cái bột khô nó thấm đều hết với lại cái phần trứng là được. Rồi bây giờ mình mang mình đi chiên liền luôn nha. Dầu chiên thì nhiệt độ Diễm có đo nó khoảng từ 160 cho tới 170 độ C là ngon nhất. Đừng có chiên mà lửa lớn quá thì thịt gà nó bị cháy mà nó chưa chín ở bên trong. Khi mà mình cho thịt vào trong chảo dầu thì mình để cái mặt da ở phía trên nha. Như vậy để mình chiên cái miếng gà nó không có bị cong lại. Và lúc này sau khi đo nhiệt độ của dầu xong thì Diễm để số 6 là Diễm chiên, bếp Diễm có 9 số. Mình sẽ chiên cái thịt gà này trong khoảng thời gian là 12 phút. Cứ mỗi 4 phút thì Diễm sẽ trở cái thịt gà cho nó vàng đều hai mặt. Đó, với cái đùi gà như vậy và cái công thức này thì Diễm thấy Diễm chiên 12 phút là cái thịt gà nó chín ngon. Đó, giống như là ở trong nó còn ẩm mà nó không có bị khô. Và ở bên ngoài thì nó giòn. Cái này mình chiên mình ăn liền là giòn ha. Nhưng mà sau 30 phút thì Diễm thấy không giòn bằng cái công thức mà gà chiên KFC Diễm đã chia sẻ rồi. Sau 12 phút thì mình thấy gà nó đã vàng thì mình vớt ra nha. Vớt ra thì Diễm để lên cái vỉ như vậy để cho dầu nó chảy xuống, đồng thời cái thịt gà nó không có bị động hơi, nó cũng giòn hơn. Cơm khi đã nấu chín rồi, mình mở nắp lên thì mình sẽ thấy mùi thơm thoang thoảng dễ chịu lắm. Mùi lá dứa nè, mùi gừng, mùi sả. Mình gấp lá dứa đồ ra nha. Đó, mình xới lên, mình thấy cơm nấu đạt là nó có cái độ dẻo nè, mềm, không có bị sượng. Hạt cơm thì nó tơi ra như vậy. Rất là ngon luôn. Khi ăn thì mình sẽ múc cơm ra một cái chén và mình nén lại. Như vậy cho nó đẹp thôi, còn nếu mà mình không thích thì mình cứ múc ra bình thường. Đó, sau khi nén xong thì mình cho ra dĩa ha. Nếu mà mình có lá chuối thì mình nên lót lá chuối bên dưới, úp xuống rồi dỡ chén lên. Và món cơm này ăn kèm rau củ sẽ là dưa leo, mình cắt thành từng lát. Và tiếp theo mình có nửa cái trứng đã luộc chín. Rồi mình gấp gà mình để kế bên nè. Tiếp theo sẽ là đậu phộng. Phần cá khô chiên giòn còn lại đó mình cho một ít lên chung luôn. Ăn trúng miếng cá khô giòn rụm ngon lắm. Và cuối cùng là phần tương sambal. Để đẹp hơn thì mình có thể để một cái lá ngò lên. Vậy là mình đã làm xong món cơm nasi lemak rồi. Cơm dẻo nè, thơm nhẹ và béo nước cốt dừa. Kết hợp với phần sốt đậm đà, mặn ngọt, cay nhẹ. Cá cơm thì giòn tan và đậu phộng cũng vậy. Thịt gà thì bên trong mềm ẩm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món cơm nasi lemak thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn của là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.